Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Thì hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với series về khám phá thế giới. Hôm nay chúng ta sẽ đi quan sát một số loài vi khuẩn, và vi khuẩn sẽ có ở khắp mọi nơi, từ không khí, nước uống và thức ăn. Vậy tại sao chúng ta lại chưa chết? Thì câu trả lời ở đây là 99% vi khuẩn là có lợi, và trong đó chỉ có 1% là vi khuẩn có hại. Vì thế mà chúng ta chưa chết. Mặt khác, chúng ta lại có hệ miễn dịch rất là mạnh mẽ, có thể giúp chúng ta đối phó lại được. Và trong cơ thể của chúng ta cũng có rất là nhiều vi khuẩn. Chúng giúp chúng ta tiêu hóa thức ăn. Không có chúng thì chúng ta sẽ chắc chắn sẽ chết. Và người ta ước tính rằng là trong cơ thể người của chúng ta là có khoảng từ 1 cho đến 1,5 kg vi khuẩn, và chúng nằm chủ yếu ở trong đường tiêu hóa của chúng ta. Và chúng giúp chúng ta tiêu hóa thức ăn một cách triệt để hơn và hấp thu được nhiều năng lượng hơn. Các bạn ơi, các bạn đã bao giờ ăn sữa chua chưa nhỉ? Ăn sữa chua chính là một cái hình thức mà chúng ta đưa vi khuẩn vào trong người, đưa lợi khuẩn. Và ví dụ như là nếu mà chúng ta có một cái nạn đói như năm 45 xảy ra, thì những người có những cái đàn vi khuẩn đó thì khả năng sống sót của họ sẽ cao hơn rất là nhiều. Vì khi ăn cùng một lượng thức ăn như nhau, nhưng họ có đàn vi khuẩn đó trong người thì họ hấp thu được nhiều năng lượng hơn và họ sẽ mạnh khỏe hơn. Ngoài ra cũng có những cái loại vi khuẩn có hại, như khuẩn HP trong đường ruột của chúng ta. Cái loại vi khuẩn này thì chúng cư trú trong cái thành dạ dày của chúng ta, và khi cái nồng độ axit trong dạ dày tăng cao thì cái loài vi khuẩn này chúng không thể chịu được, và chúng sẽ đào sâu vào thành dạ dày của chúng ta đó để cư trú tránh axit. Và khi đó chúng ta sẽ bị viêm loét dạ dày, và nhiều lần như vậy thì chúng ta rất dễ có khả năng bị ung thư. Rồi, thì cái thời gian chém gió của chúng ta đã hết, và chúng ta sẽ trở về chủ đề chính của ngày hôm nay là chúng ta sẽ đi quan sát cái loài vi khuẩn của sữa chua. Và tôi đã chuẩn bị các mẫu sẵn ngay sau đây. Tôi đã chuẩn bị một ít ra cái này, và tôi đã làm sẵn một tiêu bản để chúng ta có thể quan sát. Rồi, chúng ta sẽ tiến hành quan sát ngay sau đây và không còn chần chờ gì nữa. Các bạn chờ một chút để tôi đặt nó lên bàn. Rồi, hình sẽ có ngay sau đây. Vâng, đã có hình. Thì có vẻ hơi nhòe, mình sẽ làm nét ngay. Chúng ta đang xem ở chế độ tổng quan, là vẫn chưa phải là chế độ phóng to lắm đâu. Chúng ta sẽ xem tổng quan một lúc rồi chúng ta sẽ đổi ống kính sau. Vâng, các bạn đang xem video tại kênh KP Vlog, một kênh chuyên về khám phá. Mong các bạn sẽ ủng hộ chúng tôi bằng cách nhấn like và share. Để cập nhật những video mới ra mắt thì các bạn hãy nhấn nút đăng ký. Vâng, nhìn trên chế độ tổng quát thì chúng ta có thể thấy là những cái vệt màu trắng và toàn là sữa chua. Có cái dây gì đó màu xanh, hình như sữa chua đã bị lẫn tạp chất. Rồi, chúng ta sẽ đổi ống kính đi. Rồi, và bây giờ chúng ta đang quan sát ở chế độ phóng rất là to. Và tôi cũng nhìn thấy có vẻ như nhung lúc như giòi rồi. Ôi,
Hình như là cái sữa chua của chúng ta là nó có màu trắng, nên ra vi khuẩn mà nó lại là trong suốt nên ra nó sẽ bị lẫn vào trong cái sữa chua của chúng ta, và chúng ta sẽ không thể quan sát được cái rõ như cái trong bụng của nó có cái gì. Nhiều như giòi. Có vẻ như giống với cái loại vi khuẩn ở trong nước hôm trước chúng ta quay thì vi khuẩn này của chúng nó cũng đang chạy loanh quanh đi kiếm ăn. Có những con hình như cảm giác khi chúng ăn no thì chúng sẽ có màu trắng chăng? Còn có những con nó màu tối hơn. Có lẽ đây là cái clip đầu tiên của Việt Nam về quay vi khuẩn trên sữa chua. Mình sẽ làm nét thử các vùng xung quanh xem sao. Không ngờ chúng ta đang ăn sữa chua là chúng ta đang nuốt phải những cái con này ở trong người đây. Không biết là nó chạy loạn xạ trong bụng đây. Cái video này mà cho những người đang ăn sữa chua xem thì chắc họ cũng có vẻ thích thú đấy. Mong họ sẽ không nôn mẹ nữa. Chúng đang di chuyển một cách tự do. Ngọ nguậy. Hình có vẻ cũng không được nét nhưng mà chúng ta đủ để cho chúng ta quan sát. Sữa chua là một chất mà rất khó để chúng ta quan sát đấy chứ. Nhưng mà chúng ta đã làm được như thế này là cũng là một đột phá rồi. Chúng ta sẽ đi quan sát xung quanh. Wow. Các bạn đang xem video tại kênh KP Vlog của chúng tôi. Để nhận biết được những cái video mới ra mắt của chúng tôi thì các bạn hãy nhấn đăng ký kênh. Ngoài ra thì các bạn có thể nhấn like và chia sẻ cho bạn bè nếu video bổ ích. Đây, khu vực này tương đối là nhiều. Khu vực này rất là nhiều con hơn khu quan nãy. Có con rất là to. Chúng sống trong một cái môi trường mà nó đục ngầu như này chắc chúng sẽ không có mắt đâu. À không, chúng là động vật, chúng là cái loại đơn bào như này thì chắc chắn không có mắt à. Rồi, ra khu vực này cũng tương đối là nhiều. Chứng tỏ đợt này là chúng ta đã mua đúng phải sữa chua mà vi khuẩn của chúng vẫn còn sống.
Vì đôi khi chúng ta đi ra ngoài mua là sẽ gặp phải trường hợp là họ để ngăn đá chẳng hạn, thì cũng có thể là một phần vi khuẩn của chúng sẽ bị chết. Và nếu như thế thì chúng ta sẽ không hấp thu được nhiều vi khuẩn bằng những cái loại mà mới sản xuất như thế này. Khu vực này có khá nhiều. Có những cái nó hình que này, hình xích kia. Còn đa số là những cái con chúng có hình bầu dục. Tiếp tục qua một khu vực khác. Khu vực này có vẻ ít vi khuẩn hơn này. Chúng ta sẽ đi xoay sang khu vực khác để chúng ta tìm kiếm. Khu vực này nước có vẻ chuyển động mạnh. Nếu các bạn có ý tưởng đóng góp thì hãy comment ở bên dưới. Thì khi mà cái ý tưởng của các bạn được mình bình chọn thì chắc chắn là mình sẽ nêu tên tác giả. Và cảm ơn các bạn. Các bạn muốn mình quay gì? Ví dụ như là bạn thích mình quay về một cái chủ đề nào đó thì các bạn cứ mạnh dạn comment. Có những con vi khuẩn chúng màu trắng và có những con màu xám đen. Và nãy không hiểu sao trong sữa chua của chúng ta lại có thể lẫn tạp chất, nhưng mà nó là một cái tạp chất nó rất là nhỏ. Chắc là đôi khi trong cái quá trình sản xuất thì họ cũng có thể để lẫn những cái tạp chất siêu nhỏ như vậy lẫn vào trong, cũng là điều không thể tránh khỏi rồi. Có phải những con vi khuẩn này chúng đang bị di chuyển xô theo dòng nước rồi. Khu vực này nước chảy khá nhiều. Chúng lại còn trên đường đi chúng còn ngé xung quanh, ngé hai bên. Có những con như là cảm giác như chúng có 3 con bấu vào nhau thành một con ấy. Hay là cấu tạo cơ thể của chúng có 3 đốt như thế nhỉ? Những cái loài vi khuẩn này chúng nhỏ tới mức mà chúng ta đang phóng đại ở chế độ rất là to thì mới có thể quan sát được. Cũng rất là thú vị khi lần đầu được quan sát những cái vi khuẩn mà chúng ta hay ăn phải. Những thức ăn mà chúng ta ăn ở trong bụng thì cũng có thể là có rất nhiều những loại vi khuẩn đang ăn cùng với chúng ta. Đó, chúng ta đã làm nét được một khu vực.
di chuyển rất là hỗn loạn và không theo quy luật gì. Chúng đang kiếm ăn và còn trồ cả vào nhau. Qua video này thì tôi cũng mong các bạn đã hiểu thêm được về vi khuẩn, những công dụng to lớn của nó mang lại. Nếu không có vi khuẩn thì sẽ không có loài người chúng ta. Và loài người và vi khuẩn chúng ta đã cộng sinh. Thôi thì video mình cũng xin dừng tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Hãy nhớ nhấn đăng ký nha.